Thai nhi tuần 20. Khi thai 20 tuần, bé yêu của bạn có kích thước bằng một búp bê nhỏ được bày bán ở các cửa tiệm bán đồ chơi trẻ em. Hình dáng của thai nhi 20 tuần tuổi cũng không khác mấy so với búp bê đó. Ở thai tuần thứ 20, mí mắt của bé vẫn còn nhắm chặt nhưng có thể phân biệt được sáng tối. Gần cuối kỳ mang thai, bé sẽ bắt đầu mở mắt và mắt bé hoạt động nhiều để chuẩn bị làm quen với môi trường bên ngoài khi chào đời. Một trong những lý do quần vú của bạn lúc này bắt đầu trở nên sẫm màu hơn là để giúp cho bé yêu dễ dàng tìm núm để bú mẹ nhờ vào sự tương phản màu sắc so với mô ngực xung quanh. Thậm chí khi bạn không có ý định nuôi con bằng sữa mẹ thì quá trình thay đổi màu sắc của quần vú vẫn diễn ra tự nhiên. Nếu bạn thích đi mua sắm, bạn nên mua một món đồ chơi có màu đen trắng dành cho trẻ sơ sinh. Những món đồ chơi nhằm giúp trẻ sơ sinh làm quen với môi trường bên ngoài thường có các gam màu tương phản nhau như vậy. Vào khoảng tuần thứ 10, võng mạc của bé sẽ hoàn thiện và có thể nhận biết các màu sắc khác nhau. Bạn không tìm thấy áo quần phù hợp trong tủ nữa. Có lẽ đây là thời điểm bạn cần đầu tư khá nhiều cho những bộ trang phục dành cho bà bầu. Nếu bạn không thoải mái khi mặc trang phục bà bầu thì bạn có thể chọn những loại quần, váy và quần sóc có lưng co giãn. Thời kỳ bà bầu mặc đồ xoàng xĩnh đã qua. Bạn hãy mặc những gì mà bạn cảm thấy thoải mái nhất, bởi vì bé yêu của bạn cũng sẽ cảm nhận được cảm giác đó, và điều này rất tốt cho sự phát triển của bé. Những thay đổi cơ thể khi mang thai tuần 20. Từ đây cho đến hết tuần 26, tử cung bạn tiếp tục giãn mạnh. Bạn bắt đầu cảm thấy hơi khó thở vì dung tích phổi thu lại. Nhưng bạn hãy yên tâm, vì bàn tay tạo hóa rất kỳ diệu. Lúc này, lồng ngực của bạn được nâng lên phía trên để tạo nhiều không gian hơn, đồng thời xương sườn dưới chuyển dần sang hai bên. Khung xương của bạn đang giãn ra y như chiếc quần co giãn mà bạn đang mặc vậy. Chứng khó tiêu và ở nóng tiếp tục tái phát do tác động của nội tiết tố giới tính duy trì thai, làm giãn các dây chằng ở khung xương chậu. Nội tiết tố này cũng làm giãn cơ thành ruột nên hoạt động của hệ tiêu hóa sẽ gặp khó khăn hơn thường ngày. Bạn nên cẩn thận với các món cà ri và thịt nướng cho dù đang lên cơn thèm. Nếu không thể nhịn thèm được thì bạn sẽ bị ở nóng và khó tiêu. Bạn hãy phòng chứng táo bón khi mang thai bằng cách ăn những thực phẩm giàu chất xơ và uống nhiều nước. Bạn nên cẩn thận với các loại bánh mì và mì ống chế biến sẵn vì các món này khó tiêu hóa trong giai đoạn này. Nếu cảm thấy khó đi đại tiện, bạn nên hỏi ý kiến bác sĩ để giúp giải quyết nhé. Có thể thấy chân và mắt cá chân của bạn đã bắt đầu sưng lên khi thai nhi 20 tuần tuổi. Cơ thể bạn đang tích nhiều nước hơn bình thường. Hiện tượng phù nề cũng xảy ra khi bạn đứng lâu. Lời khuyên cho bạn lúc này là chọn những đôi giày thoải mái, hơi rộng để dễ xỏ vào chứ không kít chân. Chỉ vài tuần nữa thôi bạn sẽ thấy rằng mình thật sáng suốt vì đã chọn giày rộng hơn. Những thay đổi cảm xúc khi mang thai tháng thứ 5. Bạn thấy mình thường xuyên đãng trí vào giai đoạn thai nhi tuần 20, một điều bình thường đối với các bà bầu. Chứng đãng trí đôi khi đẩy bạn vào tình huống rất khó chịu và đôi khi làm cho phát khóc lên. Bạn đừng nên quá bực bội. Các kết quả nghiên cứu cho biết khi chúng ta cố gắng làm nhiều việc cùng một lúc thì chất lượng các công việc đó bị giảm đi. Bạn hãy cố gắng chỉ tập trung vào một việc tại một thời điểm. Bạn cứ làm xong việc này rồi hãy sang việc khác nhé. Đừng quá khắt khe với bản thân, bởi vì chính bạn chứ không ai khác đang chăm cho thiên thần nhỏ trong bụng mình. Đó là điều quan trọng nhất, phải không nào? Có thể phải đến khi mang thai tuần thứ 20 của thai kỳ thì bạn mới cảm thấy chắc chắn mình sắp có con. Đôi khi bạn thấy ngờ vực, nhất là về đêm. Bạn có thể nghi ngại khả năng làm mẹ của mình và lo lắng làm sao có thể quán xuyến tất cả những việc của bậc làm cha mẹ. Những suy nghĩ miên man đó là rất mực bình thường, thậm chí là phản ứng tích cực trước những mốc son đáng nhớ của cuộc đời như thế. Mang thai và sinh con là bước ngoặt trọng đại và đương nhiên chúng ta cũng cần tự hỏi bản thân mình những câu hỏi xứng tầm để chuẩn bị chào đón một thiên thần nhỏ đến với gia đình. Nếu bận rộn công việc, có thể ban ngày bạn quên mất mình đang mang thai và chỉ đến tối mới nhớ. Điều này hết sức bình thường. Bé yêu của bạn cũng chẳng hờn dỗi gì đâu. Miễn là bạn biết cách chăm sóc bản thân và không làm bất cứ việc gì quá mạo hiểm, thì mọi việc nhìn chung đều ổn cả. Bạn đã suy nghĩ về việc đặt tên cho bé yêu của mình chưa? Đây là một chủ đề tưởng chừng đơn giản, nhưng có thể chiếm rất nhiều thời gian của bạn đấy. Có thể bạn là một trong những người may mắn đã có sẵn cái tên cho con mình. Nếu không,
Bạn nên tra cứu sách vở, truy cập các trang mạng hoặc dò phả hệ gia đình để tìm một cái tên hay, có ý nghĩa và thích hợp cho con. Khi đi ra ngoài, hãy để ý xem có cái tên nào hay mà bạn tình cờ nghe thấy không. Bạn cứ yên chí là bản thân sẽ còn đổi ý rất nhiều lần, bởi vì, suy cho cùng, tên của con yêu của bạn thì phải đắn đo cân nhắc cho đúng chứ. Phải không nào? Thai nhi tuần 20 phát triển như thế nào? Thai nhi 20 tuần phát triển nhanh hơn nhiều và bạn sẽ cảm nhận được những cú hít nhẹ của bé trong tuần này. Rồi thi thoảng bé ngậm ngón tay cái, nắm chặt dây vốn của mình, hay tập luyện phản xạ nắm bắt và thậm chí là nấc cục nữa kìa. Thai nhi 20 tuần tuổi phát triển lớp mỡ dưới da dày hơn, vì thế da bé trông không còn trong suốt như cách đây vài tuần. Nên nhớ bạn không cần ăn thêm quá nhiều trong thời gian này. Các chuyên gia khuyên rằng trong thời kỳ mang thai, bạn chỉ cần ăn thêm khoảng 10% lượng thực phẩm trước khi mang thai. Điều đó có nghĩa là bạn chỉ cần bổ sung khoảng 1050 calo một ngày trong 3 tháng giữa thai kỳ. Như vậy, chỉ cần thêm một miếng trái cây, hay một nắm các loại hạt, hoặc một chiếc bánh kẹp nữa là đủ. Bé con của bạn giờ đã có móng tay nhỏ xíu. Nếu là bé gái, tử cung và âm đạo của bé giờ đã được định vị và đang phát triển. Nếu là bé trai, tinh hoàng bắt đầu di chuyển từ bụng xuống bìu. Do tác động của nội tiết tố sinh sản, khi vừa lọt lòng, bộ phận sinh dục của nhiều trẻ sơ sinh sẽ to hơn. Tuy nhiên, sau vài tuần, bộ phận sinh dục của bé sẽ dần về lại kích thước bình thường. Kế hoạch nên có khi mang thai tuần 20. Khi mang thai tuần 20, mẹ đã có thể bắt đầu cân nhắc việc sinh em bé ở đâu, như thế nào. Đó là một ngày đặc biệt ý nghĩa với mẹ nên mẹ chắc chắn muốn dành thời gian để suy ngẫm về những mong muốn, hy vọng của bản thân. Mẹ có thể tham khảo thông tin từ tạp chí, Internet, cố gắng viết ra suy nghĩ hay kế hoạch về việc sinh con. Chuẩn bị từ lúc này sẽ giúp mẹ hiểu rõ mong muốn của mình và dễ dàng hơn trong việc nhờ sự hỗ trợ từ phía gia đình. Hãy đi chơi thư giãn. Đây chính là thời điểm có thể nghĩ đến chuyện tạm nghỉ ngơi trước khi sinh, và vì cơ thể chưa nặng nề nên bạn vẫn có thể đi du lịch. Hầu hết các hãng hàng không đều có những quy định hạn chế bay đối với phụ nữ mang thai từ 36 tuần trở đi, và nếu bắt buộc phải bay thì phải có giấy đảm bảo của bác sĩ. Nếu bạn mang đa thai hoặc từng có biến chứng, có thể từ tuần thai 32 trở đi bạn đã cần hạn chế bay. Tránh làm đau lưng khi mang thai. Nếu bạn đã có con đầu đang tuổi tập đi, bạn chỉ cần cúi xuống với trẻ chứ đừng bế trẻ thường xuyên. Khuyến khích trẻ leo vào lòng khi bạn đang ngồi hoặc đang nằm. Phụ nữ mang thai thường hay bị đau lưng, do vậy bạn cần chú ý chăm sóc cho lưng mình. Ví dụ, nếu nệm giường của bạn đã bị lõm, không tạo cảm giác thoải mái và không giúp giữ thẳng cột sống của bạn thì hãy mạnh dạn thay nệm mới tốt hơn nhé. Hãy nhớ rằng, bạn sử dụng nệm ít nhất 8 tiếng mỗi ngày cơ đấy. Nếu bạn không phải hạn chế tiếp xúc với nước, thì hãy tận hưởng thời gian tắm bồn nhé. Trong vài tuần tới, có thể bạn sẽ thích nằm ngửa trong bồn và nhìn những chuyển động nho nhỏ nhô lên trên bề mặt bụng. Bạn cảm thấy bé yêu đang xoay người, đụng mạnh hay ngón tay bé đang nhíu vào thành tử cung, hoặc bàng quang của bạn tự nhiên có cảm giác như có chút dòng điện rất nhẹ chạm vào, tất cả đều cho thấy em bé của bạn đang hoạt động tích cực. Nhớ chú ý chăm sóc cho cơ sàn khung xương chậu của bạn bằng cách thực hiện các bài tập làm chắc cơ, nhưng tránh các bài va chạm, lặp đi lặp lại. Tốt hơn là bạn đi bộ, bơi, tập thư giãn cơ, tập yoga cho bà bầu hoặc thể dục nhẹ nhàng. Đảm bảo cung cấp đủ chất dinh dưỡng, đặc biệt chất sắt, là điều cực kỳ quan trọng đối với mẹ bầu. Bổ sung sắt giúp thúc đẩy quá trình sản xuất huyết sắc tố ở thai nhi, phòng tránh các bệnh thiếu máu, nhẹ cân và sinh non. Để đảm bảo cung cấp đủ 27mg, 30mg sắt mỗi ngày, mẹ có thể ăn những thực phẩm như thịt đỏ, thịt heo, đậu khô, trái cây sất, rau bina, mầm lúa mì, cháo yến mạch. Nhấn đăng ký kênh để cập nhật những kinh nghiệm hữu ích chăm sóc sức khỏe mẹ và bé nhé. Hành trình bỉm sữa, nuôi con khỏe, dạy con ngoan.